Bố ơi, con muốn lấy chồng bố ạ. Rồi thằng nữa có nhà không? Không ạ. Rồi có xe không? Nhà anh ấy nghèo lắm bố ơi. Rồi, sống ở đời thì biết tích đứa con gà. Anh đã khổ hết rồi thì con thả thì anh đi, đừng có làm khổ thêm nữa. Thấy hết rồi mà.